Chào bạn, rất vui được gặp bạn trong video hội viên. Có một ý kiến cho rằng sứ mệnh của phương Tây là vì có kế thừa di sản của văn minh Hy Lạp và La Mã. Theo mình, ý kiến này rất đúng. Thật ra đa số ý thức hệ và nguyên lý chế độ trong ngày hôm nay đều có thể truy ngược đến triết học của văn minh Hy Lạp và La Mã, đặc biệt là hai kinh điển, Chính trị luận của Aristotle và Công hòa của Plato. Hai kinh điển này là cuốn sách nhất định phải đọc cho nền tinh hoa của phương Tây. Có thể nói rằng không đọc hai cuốn sách này thì không thể hiểu biết các nguyên lý chính trị hiện đại. Trong đó, chúng ta có thể tìm thấy nguyên lý về sự thao tác ý thức hệ, sự thao tác thần thoại chính trị trong sách Công hòa của Plato. Và mình sẽ dựa trên đó để giải thích kiểu lúng túng của ý thức hệ của Trung Quốc bây giờ.